mà không sao gặp mặt, dầu hai ta vẫn cùng uống chung dòng nước in bóng hai đứa ở đôi bờ. Nước trong veo và nước trắng hững hờ, ai chia cắt mối tình trong trắng của hồn con gái như nụ hoa còn vương mùi hương. Nhìn bờ sông xanh mà nhớ người thương, nghe sóng vỗ nghe tiếng gió reo như ai đó thì thầm. Em khẽ gọi chàng ơi, đáp lại chỉ là lặng lẽ dần trăng chia nam bắc. Giờ so với trẻ nó không nổi. Kính thưa quý vị, một trích đoạn trong Lấp Sông Danh đã đưa chúng ta với số podcast Trăm Năm Sân Khấu ngày hôm nay. Xin giới thiệu với quý vị nghệ sĩ đa tài Kiều Mai Lý. Kiều Mai Lý xin kính chào quý vị khán giả kính mến. Dạ, rất là vui được đón cô Kiều Mai Lý đến với Trăm Năm Sân Khấu. Thưa cô, cái tuần Lấp Sông Danh vừa rồi chúng ta sẽ nói ở một cái đoạn sau ở chương trình. Trước hết con muốn bắt đầu từ chính cái tên của cô. Xin cô cho khán giả được biết là vì sao cô bé Nguyễn Thị Lý, một cô bé nghèo sinh ra ở tại Sài Gòn, lại trở thành nghệ sĩ Kiều Mai Lý á? Bây giờ cô Lý nói luôn để cho khán giả cũng biết luôn là cô Lý là sanh đẻ ở tại quận Bình Thạnh. Dạ, chợ Bà Triệu đúng không? Dạ, chợ Bà Triệu đúng dạ rồi. Con. Dạ con. Hồi nhỏ thì nói đúng là cô Lý rất là đam mê cái cải lương này dữ lắm. Đam mê tới cái mức độ mà nằm ngủ mà cũng còn thấy mình hát luôn, mà hát ra tiếng luôn đó. Bà già kêu ê mày thức là ngủ vậy? Nó nói kêu con chi vậy? Trời ơi mày ngủ hả? Ngủ sao mà còn ca lanh lảnh vậy? Đó, mê tới mức như vậy luôn. Cho nên khi mà đi học là cô ráng đi tìm. Nghe nói là hồi xưa là cô mê chị Thanh Hương dữ lắm. Chị Thanh Hương ca nghĩa là giống như vô lòng của cô mê lắm. Cái bản cô bán đèn qua giấy đó, thích lắm. Cho nên khi mà chị Thanh Hương chỉ lập cái đoàn để là Thanh Hương Hùng Minh, lúc đó là tập tuồng ở trên cái đình cây quéo ngay ấy, bây giờ là đường Hoàng Hoa Thám mình đó. Đó, cứ hả mà tan học rồi đó là cứ đi lên đó là coi ta tập tuồng, tập mà cho tới quên luôn, không có nhớ cái đường về nhà luôn. Đó, rồi bà già bà thấy vậy giờ mà không biết sao. Rồi hôm đó cái cô có ông anh rể, ổng nghe cô có cái hơi ca vậy, ổng nói trời ơi nhỏ này có hơi ca hay quá mà giờ không được ca thì thấy cũng tiếc của ha, mà phải có nhịp nhàng mới được chứ vậy đâu có được. Đó thì bà già bà nói có, nhưng mà giờ ai đâu dạy. Thì ông anh ông mới nói con có ông thầy nè, để con nói với ông thầy con xuống dạy cho em cho. Rồi bà già nói dạy thì phải có tiền cho người ta chứ mình không tiền làm sao, khổ lắm con không có được. Cái nói ông thầy ông dạy, bà già có nhiêu thì bà già cho nhiêu, uống cà phê cũng được, hút thuốc cũng được, chứ ông thầy ông đâu có đòi, ông cũng nghèo giống như mình mà. Đó thì giới thiệu cho ông thầy lên xuống dạy, mà con biết khổ tới cái mức mà không có tiền mà mua cho ông thầy được cái ly cà phê đen đó, cà phê đen có chút xíu vậy mà mua còn không nổi nữa, có bữa có bữa không. Đó, rồi bữa nào hơi khá khá chút thì mua cho ông thầy được tô hủ tiếu. Rồi cái gói thuốc cô táp hồi xưa đó. Vậy thôi. Mà nói đúng ông thầy ổng thương thì ổng dạy vậy đó. Nhưng mà hồi nhỏ đó cô rất là sáng. Cái bài ca đó mà ông thầy đưa cho cô một cái rồi đó nghe. Rồi ngày mai là trả bài nha, là thuộc hết, không có cầm giấy nữa. Đó, cho nên ông thầy ổng thương lắm. Ổng dạy cải lương mà tài tử mà cái 3 Nam 6 Bắc 7 bài. Rồi mấy cái bản nhỏ này kia cái nọ là ông dạy cho mình hết. Nhưng mà ông thầy của cô rất là đặc biệt ở cái chỗ là ông không có biết đờn. Ông không có biết đờn dịch đơn á, nhưng mà ông chỉ rồi nhịp nó vậy nha, vậy đó, rồi cái mình theo ổng. Rồi cái hơi ổng nói ở cái chỗ này là con phải xuống vậy, cái chỗ này con phải lên vậy, rồi con phải nhịp nội này, nhịp ngoại này, ông chỉ cho mình hết. Rồi xong hết rồi đó thì ổng mới dắt mình đi vô ngay tới mấy cái ông thầy đờn đó. Rồi á là mấy ông thầy đờn cứ đờn
thẳng nha, không có nương theo nó nha. Rồi cái mấy ông đó đờn, trời ca vô ngay chốc luôn, không có thiếu một cái nhịp cái lai nào hết trơn, mà hơi hám đồ cũng không có đâm, không có gì hết trơn luôn. Thì cô rất phục ông thầy cô ở là cái chỗ đó. Cho nên mấy ông thầy đờn ông nói cái thằng Năm Đồng này nó ngộ ghê ha, nó không biết đờn mà sao nó dạy học trò giỏi quá. Mà ông Năm Đồng này có phải là một nghệ sĩ nổi tiếng không cô? Không, ông chỉ là một cái người đam mê, ông đam mê tài tử thôi chứ ông cũng không có ca được luôn nữa mà. Wow. Nhưng mà cái nhịp nào ông ngồi là chắc cái nhịp nấy luôn. Ông rất là hay, ông nghiên cứu mấy cái nhịp nhàng của mấy cái bài đó là ông đưa vô là không xê chỗ nào hết. Cô nhắc đến một cái người anh rể, cô nhắc đến người mẹ đánh thức cô lúc mà cô hát mớ. Xin hỏi cô là người mẹ này có phải là người mẹ nuôi không cô, hay là cái người mẹ ruột hả cô? Nói thẳng ra đây là bà này là mẹ nuôi của cô, nuôi lúc cô mới có 1 tuổi thôi. Hồi xưa thì nói đúng với gia đình của cô đó cũng là trung lưu chứ cũng không phải là cái dạng nghèo. Đó, nhưng mà bà mẹ cấn cái bầu của đứa em kế cô đó, thì cái này là nghe bà nói thôi chứ cô cũng không có hiểu. Đó thì nói là nằm mơ thì thấy bà này bỏ cô đi ngoài một cái mương đó, rồi cô té cô chết. Cho nên nó sợ khi đi sanh đó thì bỏ cô đó, thì sợ cô chết như trong cái giấc mơ thì hơi sợ. Cho nên mới kêu cái 2 ông bà này nó lên là gửi thôi chứ không phải là cho. Đó, nhưng mà không ngờ gửi cái mình mất con luôn. Gửi ngay một cặp vợ chồng không con, hiếm muộn luôn, nên là thương cô như con ruột. Đến luôn. khi mẹ cô muốn đòi về không trả luôn. Không phải không trả mà tại vì cô không về. Cô không muốn về. Mà 2 cái cặp này là đứt ruột dữ lắm, như con ruột của mình nha. Không nửa muốn cho về mà nửa cũng không muốn. Đó, nhưng mà tại vì gia đình của cô đó là đông con lắm, tới 10 anh em lận. Cho nên á, bà ngoại thì nói con của mày thì thôi mày đem về đi chứ sao mày để dưới này kia. Còn ông cha thì nói thôi mình con đông quá, người ta không có con, thì mình cứ cho đi, miễn chừng nào người ta hành hạ con mình hay cái gì á thì mình lấy. Con này người ta thương quá, thương. Chỉ có cái tội là người ta nghèo thôi. Nói xin lỗi con nghe, bây giờ cô Lý nói á, nếu mà ai mà nói tiếng nghèo không qua cô đâu. Tại vì hồi nhỏ đó má nuôi nó gánh bên đây một gánh bắp, một thúng bắp là bên đây gánh cô. Đó, cũng không dám bỏ cô ở nhà, cứ đi bán cái gì là một đầu này là một đầu kia là gánh cô như vậy. Cho nên những cái kỷ niệm đó cô không bao giờ quên. Rồi con biết nghèo tới cái mức mà buôn bán đó là cô phải phụ. Lúc mà cô 6-7 tuổi đó là cô phải đi chợ mà 2-3 giờ sáng đó, một mình cô đi, không ai đi hết trơn á. Cô đi lên cô mua bún mua này mua kia rồi về cho mẹ bán. Đó, rồi sáng ngủ dậy 6 giờ là mình đi học, rồi về gánh nước. Thấy người ta gánh nước có tiền, mình cũng thấy như vậy thôi, đừng kêu nữa đi để con gánh cho. Hồi đó ông già lấy 2 cái lon bơ đó cho cô gánh, mà ra cái mấy bà đó bà cười, bà nói trời ơi, nhỏ gánh 2 cái lon bơ thì ghê quá. Cái cô nghe cái cô tức quá, sao vậy? Cái bà cho con cái thùng cho bự bự chút đi để gánh mấy cái này. Bà cười, mấy người nó cười quá. Bà nói thôi được rồi, ba đem mua cho con 2 cái thùng. Không, cái thùng mà cháu phử, mà con biết là cái thùng dầu, cái con dầu lửa mà con sò đó nó bự hơn cái thùng bình thường nữa. Nó gấp gần rưỡi cái bình kia. Có thể là cô bị lùn là do cái cô gánh nước. Tại vì cái độ của mình nó đang cái sức nó lớn, nó cao đó, cái rồi gánh quá nặng quá rồi cái nó tụt xuống. Đó, mà ra cái gánh vậy cái ngày, rồi cái thấy người ta có cái đôi dép giống như đôi dép Lào của mình bây giờ đó, mơ ước sao mình có tiền để mua được cái đôi dép đó. Thì cái cô cái kế bên nói mày đi gánh nước mướn với tao đi, tao gánh rồi cái tao lãnh cho mày gánh đi, rồi cái mày có tiền mày muốn mua gì mày mua cái đôi dép để dư sức. Đó, cái ông nói thiệt không? Anh nói đi. Trời ơi, con coi nở lần nào gánh nguyên mấy tháng trời luôn, không có đồng bạc nào hết trơn, bà lãnh bà ăn hết trơn luôn. Mà nó cũng không có mua được cái đôi dép nữa. Đó. Nhưng mà được con cái là mình gánh cho cái nhà mình xài, không có tốn tiền mà mỗi tháng, con biết không? Có thể nói là có một cái gì đó là định mệnh ở đây đưa cô đến với nghề hát. Bởi vì cô xuất thân từ một gia đình trung lưu, nhưng mà sau đó năm 1 tuổi thì cô phải sống với ba mẹ nuôi. Vì sống với ba mẹ nuôi trong cảnh nghèo, rồi lại nằm mơ thấy là mê hát, rồi lại gặp một cái ông thầy hát, ông thầy dạy hát cũng nghèo không kém, cũng hơn mình luôn. Thì có một cái gì đó nó là định mệnh ở đây, và có thể nói là cô đã bắt đầu từ đơn ca tài tử, đúng không cô? Đúng. Có phải cái tên Kiều Mai Lý của cô là do ông thầy Năm Đồng đặt không cô? Đúng, cái tên Kiều Mai Lý của cô là do thầy đặt luôn.
nghĩa là đệ tử của ổng toàn là đứng họ Kiều trước hết trơn luôn. Đó, cho nên là cô cũng có mấy người bạn gái cũng đi học với cô luôn, trong đó đó là cũng Kiều này rồi Kiều này kia đó là Kiều hết. Trong số những cái cô gái họ Kiều học trò của ông Nam Đồng thì cô Kiều Mai Lý là nổi tiếng nhất. Đúng. Phải nói thẳng là giống như ông tổ nghiệp ông dòm mình. Đó, ông thương có một mình cô là nổi luôn, còn bao nhiêu đệ tử là không có theo nghề được luôn. Kiều có nghĩa là cây cầu. Mai có nghĩa là hoa mai, Lý là một cái giống như là một cái đường. Có nghĩa là mình nghe cái tên mình thấy rất là nên thơ. Một cây cầu bắc qua một cái con đường đầy những hoa mai, đúng không cô? Thì nghe cái tên là mình tưởng tượng đến một cô đào đẹp và một cô đào thương. Vậy thì cái con đường nào đưa cô Kiều Mai Lý từ một cái người hát tài tử trở thành cô đào, một cái cô đào đẹp ở trong những cái đại bang đó cô? Cái chặng đường nó diễn ra như thế nào? Cái chặng đường đó thì nói chung thì khi mà đi theo ông thầy thì ông thầy là tài tử mà. Ví dụ như có đám cưới đám giỗ gì thì cứ thầy ta kêu cái thì thầy dắt đám đệ tử đi theo vậy đó. Nhưng mà rồi thầy nói là giờ tụi con hát mà con ngồi con ca thì không được, thì con phải đứng con ra bộ. Thì cứ ra bộ thôi, cái tay chân vậy thôi, chứ còn mình cũng không có nghĩ ra bộ là nó là cái gì hết trơn. Mình chỉ biết anh ơi em ơi, thí dụ là vậy đưa tay chân vậy thôi. Nhưng mà mình không có ngờ là trong cái lúc mà mình đi ca như vậy thì vô tình giống như cái ngày đó thì ông tổ ông cho mình đó. Đó, cái cô vô đi một cái đám cưới đó thì có cái chú đó kêu bằng chú Minh Hát, rồi chú mới bỏ tiền ra chú lập cái gánh hát. Nhưng mà chú nói là giờ là cái gánh hát của chú giờ chú thiếu một cô đào chánh. Rồi cái vô tình chú đi đám cưới về cái chú gặp cô, cái ca hát vậy cả ông thích. Ông nói dân tài tử thôi chứ không ấy, nhưng mà thôi giờ để mình cánh nhỏ mà cứ đào tạo từ từ. Đó mới nói giờ con có muốn đi hát không? Nó hỏi đi hát này sao chú? Thì con lên sân khấu con hát, rồi có quần có áo có này kia điệu bộ đàng hoàng. Con có coi mấy cái hát, trời con mê lắm á. Con nghe nó khoái rồi. Cái nói không, nhưng mà chú phải hỏi ba má con chứ con không biết được, không có biết đâu. Thì mà ông bà già trời nghe nói mà ta lại chơi kêu mình đi hát là mừng lắm. Đó, thích lắm. Rồi chú nói giờ tôi có cánh hát mà giờ tôi thiếu một đào chánh vậy đó, bây giờ chú thím cho ông Lý đi theo tôi đi, tôi cho nó hát đào chánh. Rồi ông bà già nói tôi cũng có một đứa con một thôi, giờ nếu mà chú làm vậy á thì thôi chú cho hai chồng tôi theo được không? Đặng tôi giữ nó luôn chứ không gì hết trơn á. Cái ông nói trời vậy quá tốt rồi, đưa chú thím cứ đi, tôi lo cơm luôn, không sao hết trơn. Mà có ai mà đi hát mà 2-3 giờ sáng mà cuốn đồ trốn đi không? Tại vì bà già ruột bà không có cho đi. Bà cự dữ lắm, bà không có cho đi. Bà nói đi ca vậy đó, ăn nhậu thịt này kia không cho đi. Không cho đi, nhất định không cho đi, thành ra phải trốn đi. Đó, rồi đi lên trên đó rồi cái nhờ mấy cái anh mà người ta có đi hát lâu năm rồi đó. Cái bà già thì bà cũng hơi dị đoan chút, bà nói vô để tao coi cái ông nào mà ổng mặt mày, ổng làm mặt mày sáng sủa một chút nha, thì má năn nỉ người ta làm mặt giùm cho con, cho con có cái duyên dáng gì đó, ăn thua cái người mở hàng cho mình vậy đó, cái kiểu bà già vậy. Cái gặp cái anh Bầu Xuân đó, bây giờ anh hồi xưa anh Bầu Xuân ảnh mất rồi, ảnh hát mấy cái giai cấp độc thôi, nhưng mà khi ảnh lên sân khấu mặt mày ảnh sáng rực à. Cái bà già nó từng giờ đó. Đó thì cái anh đó ảnh làm mặt cho cô lần đầu tiên đó. Có nghĩa là một trong những người ghi dấu ấn trong sự nghiệp của cô là cái chú Bầu Xuân đó, cái người vẽ mặt đúng không ạ? Đúng rồi. Và sau này là cô đã có cơ hội được làm việc với cái ông Bầu Xuân thiệt, có nghĩa là ông Bầu Xuân mà chủ gánh hát Dạ Lý Hương đúng không cô? Nhưng mà từ cái gánh hát này nè cho đến cái gánh Dạ Lý Hương là còn một chặng đường rất là dài. Dài lắm. Dài dữ lắm. Thì như thế nào mà cô được lên đại bang? Tại mình biết là như là nó có rất là nhiều những cái giai cấp, từ những cái gánh hát nhỏ mà mình hát đình rồi mình phải ngủ trên ghe trong đình, rồi để lên được một cái đại bang là một chặng đường rất là dài. Thì làm thế nào mà cô lên được cái đỉnh cao của cái đại bang như vậy? Thì bây giờ cô kể cho con nghe, tức là nó nhiều giai đoạn lắm. Mà nói xin lỗi, mình muốn có cái nghề này đó là gian lao dữ lắm, chứ không phải mình nói là tôi muốn cái được liền là nó không có. Mà mình phải đi lên từ bậc chứ không phải ấy. Đó giống như đó, đi từ cái gánh nhỏ của cái ông Bầu Minh Há đó. Rồi biết đi hát đình, hát chợ thôi chứ đâu có hát rạp, lâu lâu mới có được cái rạp thôi, mà nói xin lỗi nghe lâu thiệt lâu mới vô được cái rạp. Tại vì lúc đó tiền
không có đủ vô đâu, trong đó đâu, dư gánh nhỏ đâu có biết mình đâu có được cái doanh thu nó bao nhiêu đâu mà đi vô mấy cái chỗ đó hát. Cho nên cứ vô đình rồi vô chợ, vô miễu, rồi ví dụ mấy chỗ nào mà nó có sân khấu là cứ hát thôi. Đó, còn biết bây giờ nó có những cái kỷ niệm mà giống như là ví dụ như bây giờ mình ở cái quận này, mình qua cái huyện kia rồi mình hát vậy đó, rồi nó không có cái đường xe, phải đi bằng gì thì phải đi bằng tàu. Mà hồi đó con biết cái ghe bầu á, ghe bầu mà chở gạo rồi đó, đó là giảng hát xong rồi là trước buổi sáng đó, là bà già phải đi chợ mua khô rồi cơm á, dắt lại đó tới lớp con. Không biết có ăn được cái cơm dắt đó không, chứ đó là cái lớp của cô đó ăn rồi cái mua cái dải mùng đó, rồi nấu cơm xong rồi bỏ trong đó, rồi mình ém xuống mình dắt như thế nào để cho cái cục cơm nó cứng lại đó, rồi cái chiên khô vậy đó, chứ có gì đâu ăn. Rồi giảng hát xong rồi ai đưa mà cảnh trí nào này kia lên hết rồi, cái bắt đầu nghệ sĩ đi lên, đó là lên cứ nằm ở trên cái bon đó là cứ cạch xịt vậy đó, là tới sáng ngày mai, tới chiều ngày mai mới tới cái bên kia. Mà vui lắm con ơi. Cái thời đó bây giờ nếu mà nói đi hát bây giờ là mấy em bây giờ là nó không có hiểu được cái đi hát là như thế nào. Rồi á, xong rồi cái cô đi đoàn đó đâu cũng khoảng được gần năm thì cái đoàn rã cái cô mới về, cái cô cũng đi vô một cái đoàn nữa, nhưng mà cái đoàn này cô đi được chừng mấy tháng à. Thì anh Minh Cảnh lúc đó là ảnh đi đoàn Kim Chung, rồi ảnh mới đi ra ảnh tự lập, ảnh lập riêng một cái đoàn Minh Cảnh của ảnh, thì cũng thiếu đào hát. Nó làm như nó có cái mấu chốt ở đâu đó rồi nó khiến cho cô đi vô đó thôi. Đó thì anh Minh Cảnh ảnh thấy vậy cái ảnh mới kêu cô về đoàn của ảnh là 40.000. 40.000 năm 66 đó. Mà là lương tháng á hả cô? Không, lương hợp đồng á, công ca luôn đó, giữ mình luôn đó. Còn lương mà hát đằng đêm là khác nữa. Độc tức quyền. Là độc quyền. Đó là 40.000. Mà phải làm công tra ảnh là 2 năm. Nếu mà cô bỏ đi ngang thì cô phải đền cho ảnh là 80.000. Dạ. 40.000 một năm hả cô? 40.000 một năm, nhưng mà đối với ảnh là mình phải đi 2 năm. Dạ. Tại vì mình phải nói để cho mấy bạn khán giả trẻ, mấy bạn mường tượng được cái số tiền nó lớn như thế nào. 40.000 để ký hợp đồng độc quyền là nó lớn so với thời trước. Có nghĩa là trước đó thì cô lãnh bao nhiêu tiền khoảng một đêm để mình biết cái 40.000 nó lớn cỡ nào. Nói bây giờ cô là cái người không biết xài tiền. Dạ. Cho nên từ nhỏ tới lớn là tiền là do cha mẹ quyết định hết, chứ cô không có quyết định. Thành ra cô cũng không biết cái đồng lương của cô nó được bao nhiêu nữa. Mà cô chỉ biết là cái hợp đồng của cô là được 40.000 vậy thôi đó. Rồi ông bà già muốn làm gì làm, cô hoàn toàn không biết về cái đồng lương, mà cũng không biết về cái đồng công tra đó như thế nào. Thành ra cô không biết lớn nhỏ cỡ nào. Nhưng mà cô mường tượng đến lúc đó nếu mà 40.000 đó có thể mình mua được căn nhà đó. Rồi, dạ. Mình cứ nghĩ nó vậy thôi. Đó. Rồi xong cái cô đi cho anh Minh Cảnh đâu khoảng chừng được 4 tháng. Thì Dạ Lương mới kêu cô về là hợp đồng cô là 350.000. Wow. Wow. Đó, 350.000. Là mua được 10 căn nhà đó. Không, nhưng mà cô phải trả cho bên đây là 80.000 đó chứ. Tiền gọi là tiền phá vỡ hợp đồng. Phá vỡ hợp đồng là tức là mình phải đền cho người ta gấp đôi. Mà anh Minh Cảnh ảnh cũng đâu có muốn anh lấy gấp đôi của mình đâu, ảnh là muốn cho mình đi với ảnh thôi. Nhưng mà giờ bắt buộc ba mẹ nói bây giờ con không về đây thì bây giờ là cái cơ hội của mình nó không còn. Cho nên ba mẹ nói thôi giờ con cứ đi về đi rồi tính nữa. Đó thì anh Minh Cảnh nói chung ảnh cũng tiếc chứ không phải ảnh không tiếc mình đâu. Tại vì lúc đó cô với anh Minh Cảnh đi tới đâu là hết vé tới đó. Rồi ra thôi mình về Dạ Lương. Nhưng mà con biết mình thì nhỏ, mà mình về với đoàn Dạ Lê Hương thì thôi giống như đụng vô cái núi rồi. Và nói rõ cho các bạn hiểu đó là Dạ Lý Hương là một đại bang. Mình nghe cái chữ đại bang là mình thấy là xịn hơn cái gánh rồi. Cái gánh là nghe thấy nó nhỏ nhưng mà nghe thì Dạ Lý Hương là ước mơ của mọi cô đào. Mọi cô đào ai cũng muốn về đó hết. Giống như là ngôi sao đó là giải thiên hà gồm rất nhiều ngôi sao. Nhiều ngôi sao mà vô một cái rồi cô nói đụng cái núi đó. Tức là những anh chị em tên tuổi lớn không. Cô kể ra vài cái tên đi ạ. Anh Hùng Cường nè, chị Bạch Tuyết nè, chị Ngọc Giàu nè, chị Phượng Liên nè, chị Kim Ngọc nè, Hồng Nga nè, chị Mai Lan nè. Còn kép là Dũng Thanh Lâm nè, Út Hiền nè, Văn Trung nè, Thanh Việt.
đó toàn là thứ gặp không, chứ không có người nào mà nói ở cái tầm cỡ mà cỡ mình không có. Mình ở dưới đất, người ta trên trời vậy nè. Đó, nhưng mà mình giống như là cái tài năng trẻ vậy đó, giờ rồi về đó thì mình phải tự bơi thôi, chứ còn mình không có ấy được. Cho nên về đó mình phải học hỏi các anh chị. Cái đó mới là một cái quan trọng. Đó, tại vì anh chị người nào nghề cũng cao hết, cho nên mình học người này một chút, học người kia một chút. Đó, nhưng mà ngày xưa đó, nói đúng đó, là nói nghệ sĩ tranh đua là không đúng. Tranh đua là có cái gì? Tranh đua là tranh đua cái nghề nghiệp, chứ không phải tranh đua cái kiểu mà nói xấu qua, nói xấu lại hay là cái này kia, là không có, hoàn toàn không có. Mà anh chị em đều giúp đỡ cho nhau. Còn ganh đua đây là cái gì? Thí dụ như cô thấy chị Bạch Tuyết hát quá hay, bây giờ mình phải ráng làm sao mà mình đứng với chị cho khán giả người ta cũng biết mình chút xíu. Đó, thật cho nên mình phải ráng, chứ không phải nói thấy người ta hát cao hơn mình ghét, không phải. Học hỏi theo cái nghề của chị, rồi học hỏi theo chị giàu một chút, học hỏi cái người này ngồi mỗi cái người chút, rồi mình học lẫn cái ngoài đời nữa, chứ không phải ở trong cái ngành hát của mình không đâu. Đó, cho nên nó tích tụ được nhiều thứ, cho nên cô mới có cái tên Kiều Mai Lý ngày nay. Dạ, lúc đầu khi cô Kiều Mai Lý thể hiện một cái bản vọng cổ rất là mùi, rất là ngọt á, thì con nghĩ là sẽ có nhiều bạn ngạc nhiên, là bởi vì mọi người biết cô Kiều Mai Lý là một diễn viên hài nhiều hơn là một cô đào với chất giọng ngọt ngào như vậy. Thì hồi nãy con thấy cái hành trình của cô đi từ ghe hát rồi đi hát chung với lại chú Minh Cảnh rồi lên đoàn Dạ Lý Hương. Thì trong đoàn Dạ Lý Hương hồi nãy cô có kể thì con có chú ý một vài cái tên, thí dụ như là cô Kim Ngọc, cô Hồng Nga, chú Thanh Việt, chú Văn Chung. Thì đây là những cái người nghệ sĩ hài lớn sau này. Thì có phải là trong cái thời gian này là cái thời gian mà cô có một cái sự chuyển đổi sang vai hài không cô? Đúng rồi. Tức là mình vô đó nó nhiều mặt lắm. Tại khi mà mình đi một cái gánh nhỏ thì nó chỉ có một chút xíu vậy thôi. Nhưng mà khi mình về đây á, đúng như là một cái dải ngân hà, đúng nhiều ngôi sao quá, cho nên mỗi một cái sao đó nó cái màu nó khác. Cho nên mình phải học, cho nên mình coi miết rồi nó nhiễm vô cái đầu mình hồi nào mình không hay. Đó, như thí dụ đưa cô làm cái vai cái bà đòi nợ này, bà ác quá đó, mình không ráng thì mình kết. Mà khi mình ký hợp đồng rồi, tất cả những cái vai nào mà bầu đưa cho mình làm mình phải diễn, cho mình không có được từ chối. Cho nên chị này mang bầu đẻ thì bắt buộc cô phải thế giùm cái vai đó, chứ người ta đâu có kêu tầm bậy tầm bạ hoài được nữa, chỉ trong cái dòng đó thôi. Thành ra mình phải nhào vô cái vai đó. Thế con nhỏ em chồng này nó ác quá, con nhỏ em chồng này nó dễ thương quá, thí dụ nó nhiều bộ mặt lắm, cho nên cái nào mình cũng phải diễn. Mà mình diễn làm sao? Thí dụ như bây giờ cái vai đó người ta diễn 10 đi, mình đạt được chừng 50% thôi là mình cũng thấy mình mãn nguyện rồi. Chứ đừng có nói tới 100% theo người ta là không có được. Rồi từ từ bắt đầu từ 50 đó mình phải bò đi lên từ từ nữa. Có nghĩa là cô về đoàn Dạ Lý Hương, Trung Anh Toan là ngôi sao, nhưng mà cô tận dụng thời gian những ngôi sao lớn đi đẻ là cô lắp vô. Đó, thì bởi vậy tao nói mấy chị lớn mà có chuyện gì không có là diễn được là mình cứ đẩy vô. Mà mình vô là kêu bằng nó tréo que cái nghề của mình. Tại vì cô hát đầu mùi chứ cô không có hát mấy cái vai ác, vai độc hay là vai lẳng này kia, cô chưa có bao giờ cô rớ tới. Nhưng mà bây giờ bắt buộc mình phải làm. Rồi cái giai đoạn nào cô chuyển thành một diễn viên hài luôn, định danh mình ở vị trí của một người nghệ sĩ hài? Chuyển qua hồi nào chính của bản thân cô cũng không hay luôn. Đó. Nhưng mà khi mà đưa cái vai đó ra rồi tới một cái lúc đó là đưa những cái vai đó thật sự cho cô luôn. Có nghĩa là ban đầu là cô thế vai thôi. Thế vai thôi. Nhưng sau đó vì cô diễn hài quá duyên, khán giả quá ái mộ. Quá ái mộ thì đẩy cho cô vô mấy cái vai đó luôn. Cho nên từ cái chỗ đó mà cô cứ phát triển theo cái hướng của khán giả, người ta thích mình ở cái chỗ nào mình thấy được rồi mình đi theo. Rồi có một cái giai đoạn cô về cả đoàn Thanh Minh Thanh Nga nữa. Đó, cô trở về Thanh Minh Thanh Nga là sau giải phóng. Đó, cô về đoàn Thanh Nga. Thì lúc đó cô về thì nói chung là lúc đó chị Nga chị cũng một mình, chị cũng gánh nhiều quá thì chị cũng hơi mệt. Đó, thành ra cô về cái là chị Nga cứ cắt phân nửa tuần, 2 cảnh đầu là cô hát, 2 cảnh sau là chị Nga hát. Đó, rồi có những cái vai nào mà khán giả này chị Nga phải hát từ đầu tới cuối thì cái chuyện đó thì thôi là thấy. Chứ còn những cái vai nào ấy là
Chị về rồi sau này cái cô về đó là cô thế mà được mấy vai thôi, nhưng mà sau này là tới mấy cái tuần sau này là cô làm vai của cô hết. Vậy là cô đã lần lượt được diễn trên 2 cái đại bang gọi là lớn nhất. Lớn nhất, Dạ, đúng rồi. là Dạ Lý Hương và Thanh Minh Thanh Nga. Thì Dạ Lý Hương là ông Bầu Xuân, Bầu Xuân. còn Thanh Minh Thanh Nga là bà Bầu Thơ. Bà Bầu Thơ. Mình thấy là hai nhân vật này là hai nhân vật rất là lớn đó. Thì cô đã làm việc ở lần lượt cả hai đoàn rồi, thì cô thấy là hai cái cách quản lý hai cái đoàn hát này nó có gì khác nhau giữa hai cái người bầu huyền thoại này hả cô? Nói chung là bây giờ cô nói đoàn Dạ Lý Hương trước. Dạ. Tức là ông Bầu Xuân này đó, ổng là một cái người làm thương mại. Dạ. Ổng không có cái gì về cái hát này hết trơn á, nhưng mà tại vì ổng yêu thích cái môn này cho nên ổng bỏ tiền ra. Lúc đó ổng có tiền nhiều lắm cho nên ổng hỏi, chứ bây giờ ký hợp đồng anh Hùng Cường lúc đó là 1 triệu mà người ta kêu 1 triệu phú rồi đúng không? Anh Hùng Cường ký 1-2 triệu dư chơi. Chị Bạch Tuyết cũng vậy luôn đó. Tức là người ta hồi xưa mình nói 1 triệu là ta kêu triệu phú rồi, mà ký có khi 2-3 triệu. Dạ. Đó là ổng có tiền nhiều lắm. Nhưng mà được con cái là cái người dưới tay ổng á là những người có tay nghề hết. Có nghĩa là ổng cũng có khả năng nhìn. Ổng có khả năng, ổng nhìn người nào làm cho ổng được, cho nên ổng giao hết. Nghĩa là nhưng mà ổng không có bỏ đoàn đâu nha. Mình hát là ổng ở dưới rồi đó. Dạ. Đó, cho nên ổng quản lý cái đoàn. Ít có khi nào mà chỉ có công chuyện gì lớn lao lắm mới tới tay ổng thôi, còn không ấy là toàn là quản lý của ổng không thôi. Yeah. Đó, nói vậy. Còn với bà Bầu Thơ thì bầu chuyên nghiệp thì nó có khác. Yeah. Tức là bà Bầu Thơ đó, bà theo sát nghệ sĩ, theo sát đoàn, rồi bà dẫn dắt đi như thế nào theo cái ý của bà, uy quyền lắm đó. Nghĩa là bà Bầu Thơ là một người có thể can dự vào chuyên môn, bởi vì bà cũng rất là mê hát, đúng không ạ? Bà mê, tức là từ chồng mà tới con cháu luôn mà. Yeah. Cho nên bà rất là uy quyền, bà nắm luôn được hết trong cái nghề, cho nên không ai sai chạy được với bà đâu. Dạ. Bà Bầu Thơ thì là huyền thoại rồi. Huyền thoại, đúng rồi đó. Dạ, con đi phỏng vấn các cô chú anh chị nghệ sĩ lớn thì đều nhắc đến bà Bầu Thơ với một cái sự ngưỡng mộ và một cái vị nữ tướng, đúng không ạ? Thì trong cái thời gian ở Thanh Minh Thanh Nga thì cô Kiều Mai Lý có làm việc chung với lại chú Bảo Quốc. Đúng. Dạ. Cô muốn nói đến cái tiểu phẩm Bàn thờ tổ của một cô Đào, đúng không ạ? Đúng. Cô Kiều Mai Lý đóng với lại chú Bảo Quốc. Thì con không biết là tại vì cái Bàn thờ tổ của một cô Đào, gốc của nó là một cái truyện ngắn của nhà văn Nguyễn Quang Sáng. Đúng. Và cái truyện này thì nó tương đối là nó hơi buồn, nó hơi bi. Nó kể về một cái cô Đào hay diễn những cái vai mà cần phải bay lên. Thì mà mỗi lần mà cô bay lên thì có một cái anh hậu đài, anh sẽ kéo dây, anh phải đi xuống để anh kéo cái dây. Thì trong một cái lần như vậy thì anh gặp tai nạn và anh mất. Và sau đó thì bên cạnh cái bàn thờ tổ cô này cúng các vị tổ nghề thì có thêm một cái bàn thờ của cái vị hậu đài kia, của cái anh hậu đài kia. Thì nó xuất phát từ cái ý đó, ông Nguyễn Văn Sáng mới viết cái chuyện Bàn thờ tổ của một cô Đào. Ý là để có một cái người bay lên thì phải có một cái người nằm xuống, kiểu như vậy. Điều thứ hai, việc Thanh Sa muốn đi gánh nào thì tùy Thanh Sa, tôi không cản. Gánh nào có đủ đất cho Thanh Sa dụng võ là được. Nhưng điều tôi muốn nói, mình là người, lại là một nghệ sĩ. Đừng để người ta mua bán. Mình có phải là con gà, con heo ngoài chợ đâu mà để người ta trả giá. Nếu Thanh Sa còn ở gánh này ngày nào thì ngày đó tôi còn sẵn sàng hạ xuống cho Thanh Sa bay lên. Thì nghe rất là bi, nhưng mà qua cái sự sáng tạo của cô và chú Bảo Quốc thì bỗng dưng trở thành một cái vở tiểu phẩm rất là mắc cười. Và bây giờ là nhiều người nghe nói Bàn thờ tổ của cô Đào, họ sẽ cười ngay bởi vì họ nghĩ đến cái tiểu phẩm đó. Thì cái hoàn cảnh ra đời của cái tiểu phẩm đó như thế nào hả cô? Khi mà tác giả mà chuyển thể từ cái truyện của anh Nguyễn Quang Sáng, thì nói chung là người ta viết theo cái nhân vật đó thôi, chứ không có cái nhân vật mà hài mà tiếu giống như cô với chú Bảo Quốc. Khi mà đưa lên sàn để mà tập tuồng á, thì cái vai của cô với chú Bảo Quốc nó không có cái hồn quái gì hết trơn á. Nó thẳng luôn, không có đất diễn. Không có đất diễn nó như thế nào á. Anh Bảo Quốc mới nói với lại chú, mà lúc đó là anh Quỳnh Nga làm đạo diễn cho cái tuồng này, thì mới nói rằng trời ơi bây giờ cái tuồng này nó không có cái đất gì hết trơn rồi mà sao. Thì anh Quỳnh Nga đó là phải công nhận anh đó rất là tài, giỏi lắm. Cho nên ảnh nói tao không gò bó tụi bay đâu,
tụi bay cứ diễn đi, nếu tao thấy được thì tao để, còn không được tao cắt, chứ có gì đâu. Tụi bay cứ sáng tạo ra, chứ bây giờ không có gò bó, cái này là không có nên. Đó thì cô với ông Bảo Quốc mới ngồi lại, rồi với ông Chí Hiếu mới nói thôi giờ mình tạo ra, bây giờ nó có cái sườn sẵn rồi thì bây giờ mình chỉ có chăm vô nữa thôi. Đó thì ba anh em mới làm nên được những cái giống như nói bây giờ nói thẳng ra giống như cái trích đoạn. Dạ. Đó. Dạ. Đó, trong cái tuồng rồi xen tụi cô vô làm mấy cái trích đoạn đó, nhưng mà không ngờ lại ăn luôn. Dạ. Chứ nếu mà để nguyên hết cái tuồng đó thì nó bi mà nó khô lắm, nó không có giống như lại. Còn cái này ví dụ bi thì có bi, nhưng mà xen cái đám tụi cô vô rồi nó bồng lên nó khác nữa. Dạ. Đó. Trong cái tiểu phẩm đó thì cô đóng vai một bà chủ gánh hát đúng không ạ? Đúng, dạ. Bà chủ gánh hát. Bà chủ gánh hát vì quá mê hát nên mới lập cái gánh hát, và lúc nào cũng ước mơ được làm một cô đào chính, đúng không cô? Đúng. Rồi nhưng mà cô đào này thì không được cao, không được đẹp, mà hát cũng không hay nữa. bi kịch của một người không có sắc vóc của một cô đào chính, nhưng lại khao khát làm một cô đào chính. Dạ. Thì con muốn hỏi cô là có phải là đó là cái cốt lõi của hài kịch không? Có nghĩa là cái hài á, nó phải xuất phát từ một cái bi kịch của ai đó để mình tạo tiếng cười cho khán giả. Thì cái đó thì ông Bảo Quốc cũng ngồi lại phân tách ra, thì đúng như là con nói đó. Yeah. Tức là tạo nên một cái nhân vật của cái bà này á, phải nói thẳng á, bả vô làm tỳ nữ cũng không xong nữa, chứ đừng nói tới bả hát, nó thật luôn á. Yeah. Đó, nhưng mà nhờ bả hơi đẹp một chút. Thì cái ông lái trâu này đó, lái trâu. cái ông bầu á, là ổng là cái thằng cha lái trâu, cha buôn bán trâu bò đó. Thì nói chung đã thích cái bà này. Cho nên nó bà này òn ỉ sao không biết, cho nên ổng mới bỏ tiền ra, ổng lập gánh hát cho bà này hát đầu chánh. Nhưng mà câu hỏi cái hát bà không có hơi, mà bà không có biết hát, không có gì hết trơn, mà bà cứ làm đầu chánh hoài thì tiền đâu mà đổ cho đủ. Mà hãy kêu đầu chánh về đó là bà bằng mọi cách bà triệt để cho cái cô này phải đi ra khỏi đoàn, để cái đoàn cho bà nắm bà làm đầu chánh. Đó, vì cái gì cái đó nó có cái mâu thuẫn giữa ông chồng rồi cái ông mà nhắc tuồng nữa là ông cha ông Xiên là chú Bảo Quốc đóng đó, cho nên nó mâu thuẫn đó. Mà bả thì nhất định bả hát cho bằng được, mà cái ông này ông tập tuồng cho bả, ông cũng khổ dữ lắm, tại vì bả có biết hát đâu mà ấy đó. Rồi thành ra nó có những cái tréo ngoe như vậy, nó tạo nên cái tiếng cười. Những cái xung đột, những cái mâu thuẫn, những cái vấn đề của nhân vật nó sẽ tạo ra tiếng cười, nó tạo tiếng cười tình huống. Đúng rồi. Thì cái vừa rồi cô vừa kể con nghe, con thấy nó y như một câu chuyện ngụ ngôn vậy đó. Một cái người không có khả năng nhưng lại thích trở thành ngôi sao. Nhưng mà ở ngoài đời có đó. Có, dạ. Người ta cười bởi vì người ta thấy ngoài đời có rất nhiều những cái bà giống như cái bà bầu này. Dạ. Và có phải là sau cái sự kết hợp đó, cô và chú Bảo Quốc sau đó là đã rất là thành công trong lĩnh vực tấu hài không cô? Đúng. Chuyển sang tấu hài. Chính nhờ cái đó mà cô với chú Bảo Quốc chuyển qua sang tấu hài hồi nào không hay luôn. Rồi cộng thêm là sau này đó là có cái đá banh đó, thì đoàn nó cũng có một cái đội đá bóng là của ông Bảo Quốc ông làm đó. Cho nên ông mới kết hợp với bên cái đoàn khác. Rồi cái đi qua đó, cái mà trước khi mình diễn kịch hay là ca này kia đặng mình bắn vé đặng cho coi đá bóng luôn. Đó, nó là như vậy đó, mà lần đi lên luôn. Thì mình phải nói là tấu hài là một cái loại hình sinh sau đẻ muộn so với cải lương. Cải lương trước xong rồi mới có tấu hài. Mới có tấu hài. Con nói không biết có đúng không? Tấu hài có nghĩa là mình không cần phải nghĩ một cái kịch bản gì nó quá chặt chẽ, mà là mình sẽ tận dụng cái khả năng ứng đối của mình trên sân khấu để mình tạo ra tiếng cười, đúng không cô? Đúng. Tức là như cô nói, như cái bàn thờ tổ một cô đào đó, mình chỉ lấy cái nhân vật đó thôi, rồi mình nắm cái nhân vật đó rồi tự mình sáng tạo ra mình làm. Đó. Và sau đó tấu hài trở thành một cái loại hình nghệ thuật được rất là nhiều sự yêu mến của khán giả. Khi mà cô với chú Bảo Quốc đi ra mà diễn tới cái chỗ đó là khán giả người ta rần người ta rất là thích. Lúc đầu mình không nghĩ là mình ăn tới như vậy. Nói xin lỗi cái ông mà viết tuồng, ông cũng nói tôi không nghĩ sao cái tuồng này giờ nó lại ăn khách tới như vậy. Đó. Và nhờ nghệ thuật tấu hài mà một sớm một chiều đưa tên tuổi của chú Bảo Quốc trở thành giống như là ông vua của làng hài. Đúng. Con còn nhớ là hồi nhỏ mà nhắc đến Bảo Quốc là thôi mọi người sẽ nhắc tên là thấy mắc cười rồi đó. Đúng rồi. Vậy thì cô thấy là cái hài của cái thời gian đó
với cái hài của ngày hôm nay, cái hài của sân khấu ngày hôm nay, nó có gì khác nhau hả cô? Cái hài của tụi cô ngày xưa đó là mình hài về cái tình huống. Dạ. Rồi trong mấy cái ngôn từ của mình nói đó, tức là mình phải nói là nó rất là khiêm tốn, nó không có được mà mình nói, ví dụ như bây giờ như các em nhỏ bây giờ đó thì tấu hề có thể là mình nói lộn qua lộn lại này kia để cho khán giả người ta cười. Của cô với chú Bảo Quốc ngày xưa là nó không có cái đó, mà nó tạo những cái tình huống. Rồi thí dụ như mình cũng tạo cái tiếng cười, nhưng mà cái tiếng cười nó là sạch, chứ nó không có phải giống như các em bây giờ. Mình không phải mình nói các em bây giờ là nó diễn không ấy, nhưng mà mỗi một cái phong trào nó có khác, có cái khán giả khác với nhau, chứ nó không có giống với nhau. Như hồi xưa đó người ta chê cô với chú Bảo Quốc là giờ diễn xưa rồi, bây giờ các em nó khác, thành ra mình không có nói sao tụi bay diễn dở, không phải. Mỗi một phong trào nó có một cái trình độ khác, cho nên mình không có so sánh được với mấy em. Đó, thành ra thôi người ta nói diễn xưa thì chấp nhận mình diễn xưa, tại vì khác rồi. Cuộc sống thay đổi thì sân khấu cũng phải thay đổi. Chứ mình cũng không thể nào gọi là lên án rằng ngày nay diễn như vậy là không hay. Thật ra mỗi sân khấu, tức là mấy đứa em nó cũng có cái tài của nó riêng chứ. Nếu mà nó không ấy thì sao nó nổi tiếng đó, nhưng mà cái tài của nó nằm ở trong cái thời điểm của nó, còn mình là cái thời điểm của mình, chứ giờ phân bì mấy đứa nhỏ bây giờ sao bây diễn vậy này kia là không được. Nãy giờ mình đã đi một cái đoạn đường và mình thấy cô Kiều Mai Lý là một đầu tiên là một ca sĩ hát đờn ca tài tử, sau đó trở thành một diễn viên của Cải Lương, rồi Cải Lương từ vai Đào Thương chuyển thành vai hài, rồi sau đó chuyển hẳn sang gọi là nghệ thuật tấu hài, và bây giờ chúng ta thấy còn một vai trò nữa, đó là một Kiều Mai Lý diễn viên, đúng không ạ? Cô nhớ cái hình này ở trong cái hình này là Gián bài lật ngửa. Trong Gián bài lật ngửa, cô đóng vai một cái người một cô đào nữa. Đóng vai một cô đào. Trong cái phim này thì cô đóng vai một cái người ca nương trong một cái vở tuồng tên là Lắp Sông Danh. Cái tuồng có thật ngoài đời đó, nó nói lên cái ước mơ được thống nhất đất nước, bởi vì thời đó là thời Trịnh Nguyễn phân tranh, đúng không ạ? Thì cái cô này trong cái tuồng đó thì cổ cất một cái bài cải lương xong thì có một cái lựu đạn trên sân khấu. Cổ mất luôn. Và cái phim Ván bài lật ngửa tái hiện lại một cái sự kiện có thật ở ngoài đời, và cô Kiều Mai Lý đã vào vai cô ca nương này. Vậy thì cô cho con biết là cô đã được chọn vào cái vai này, và cái quá trình ghi hình cái bộ phim này nó đã diễn ra như thế nào, bởi vì Ván bài lật ngửa cũng là một cái bộ phim rất là huyền thoại. Đại thâu chúa thượng cùng Dương Phi, tiện dân không sợ tội chết, mà xin bề trên rộng lượng, cho tiện dân về bờ Bắc sông Danh. Sao? Về bờ Bắc sông Danh à? Vì sao ngươi đòi về bên đó? Sông Danh đã là lằn ranh chia đôi quốc thổ. Ngươi chỉ về khi chúa thượng tước gươm, khi đại quân lưng ngựa xa trường, khi cờ Nguyễn tung bay trên Thăng Long thành cũ. Dạ, chồng kẻ tiện dân đang ở bờ Bắc, mong chúa thượng và Dương Phi nhủ lòng thương. Chà, con nhỏ này lớn gan thật. Nhà ngươi biết chăng, theo luật, ai đòi qua lại con sông Danh này là phạm tội phản nghịch võ đao quân. Chúa thượng định giết tiện dân ư? Chỉ vì tiện dân muốn nòi giống không rẽ phân, cơ đồ không chia cắt, trăm họ sẽ hỏi tội chúa thượng, bởi không kẻ bạo ngược nào phân ly nổi tình máu mủ nghĩa đồng bào, không sức mạnh nào tách lìa nổi cha con chồng vợ. Tiện dân sẵn sàng chết đây. Lúc đó thì anh đạo diễn Lê Hoàng Hoa đó, anh đi kiếm cô. Anh nói cô vô cái vai này được, tại vì cái vai này là của một cô đào hát, rồi cũng lên cũng ca giọng cổ này kia này đó. Rồi anh cho cô biết là cái vai này như vậy, hỏi cô có chấp nhận không, thì cô nói được, tại vì mình cũng có đóng phim hồi trước rồi, bây giờ cho nên cái này được. Đó, thành ra khi mà mình quay cái kịch bản này đó, nói chung là lúc đó là Cải Lương sôi động dữ lắm. Cho nên khi mà cho ra mắt cái phim này đó, rồi mời bạn bè thân hữu rồi người ta đi coi đó, thì trong đó cô cũng có đi coi nữa.
Thì khi mà cô vô cái câu giọng cổ như thế này thì tức là trong cái phim đó nó đã lồng vô cái tiếng là của khán giả người ta vỗ tay. Nhưng mà sao cô dồn lại xung quanh người ta cũng vỗ tay quá chừng luôn. Cái cô cũng lấy làm ngạc nhiên, ủa sao kỳ vậy? Đó, tức là người ta thương mình, người ta mến mộ, khán giả mến mộ mình cho tới khi mà qua có cái hình ảnh thôi là người ta cũng đã vỗ tay rồi. Cho nên cô cảm thấy vui lắm. Tại vì khán giả người ta thương mình. Đó, trong cái hình ảnh như vậy thôi mà người ta đâu có biết cô ngồi đây cô coi đâu. Đó, cho nên cô mừng lắm. Lời được khán giả, ô trời ơi, của ca cái câu này hay quá ha, mà sao bà cô biết đóng phim nữa. Đó, đó ai về nó như vậy đó. Hay quá cô. Nó hơi déjà vu một chút, có nghĩa là trong cái phim Ván bài lật ngửa là cô Ca Nương cũng kết thúc cái câu vọng cổ á, là khán giả vỗ tay. Khán giả ở đây là trong đó là có Nguyễn Thành Luân đó, ngồi coi ở rạp Nguyễn Văn Hảo á, vỗ tay. Rồi ở dưới ở ngoài mọi người coi phim Ván bài lật ngửa thì lại vỗ tay một lần nữa. Vỗ tay luôn. Thì đó cô bắt đầu làm ngạc nhiên, ủa sao nhiều quá vậy? Ai về mình dòm xung quanh là người ta cũng vỗ tay nữa. Ôi trời ơi, này vinh hạnh quá. Trời ơi, mình ca trong cái phim thôi mà ngoài này cũng vỗ tay nữa. Đó. Điều đó chứng tỏ là tổ không những tổ sân khấu độ cô mà tổ điện ảnh cũng độ cô luôn. Độ luôn. Thì mình nói tiếp về tổ. Chúng ta nói về từ bàn thờ tổ của một cô Đào và chúng ta bắt qua câu chuyện đóng phim. Thì con muốn hỏi cô là vai trò của tổ nghiệp trong cái hành trình sân khấu của cô là như thế nào? Khi mà cô bước chân vô, cô đi đoàn á, thì cô vô là cô thấy cái bàn thờ tổ. Thì cô không biết cái đó là bàn thờ tổ đâu. Rồi mấy anh đi trước, cái mấy chị đi trước nói trước khi mình hát á, mình phải đốt nhang, mình khấn tổ nghiệp. Để tổ nghiệp mày muốn xin cái gì mày xin, mặt mày đẹp hay là hát hay hay gì đó cứ xin. Đó, cái đó là cô nói theo tâm linh thôi. Còn có người tin và có người không tin. Nhưng mà đối với cô trong nghề là cô thấy tổ nghiệp linh lắm, linh hiển lắm chứ không phải không linh đâu, linh dữ lắm. Cho nên á, cô cúng tổ ở trong nhà cô luôn, cô thờ tổ ở trong nhà của cô luôn. Đó. Nhưng mà mình được có cái là tổ nghiệp thương cho tới bây giờ cô đã 75 tuổi rồi mà cô vẫn còn được đứng trên sân khấu, là cái điều đó cô rất là may mắn. Cô cảm ơn tổ nghiệp dữ lắm. Cho nên trước khi mà ra hát là cô phải khấn tổ trước rồi cô mới đi ra hát. Đó. Mà cô thấy tất cả những anh chị em lớn đều như vậy hết. Nhưng mà mấy em sau thì mình không có hiểu, nhưng mà cũng có em nó cũng tin đúng như nó vậy. Đó. Nhưng mà cô thấy tổ nghiệp rất là linh hiển. Những người yêu sân khấu á, rất là tò mò là tổ nghiệp là ai. Vậy thì khi mà cô thờ tổ á, thì cô thờ một cái nhân vật có thật, hay là cô chỉ thờ một cái hình tượng ở trong lòng cô mà thôi? Hình tượng thì mình không thấy. Nói thẳng luôn là mình không thấy ông tổ đó, ông như thế nào thì mình không thấy. Nhưng mà trong tâm linh của mình nghĩ rằng tổ nghiệp lúc nào cũng đứng trước mặt mình á, độ cho mình khấn cái gì, mình xin cái gì. Có thể là mình tin quá cho nên mình thấy nay tôi khấn tổ như vậy thì tôi ra tôi được thành công giống như cái lời của tôi khấn. Cho nên vì cái chỗ đó cô tin tổ nghiệp tuyệt đối luôn. Cho nên ai muốn nói gì nói, cô nói không, tổ nghiệp của tôi là tôi tin tuyệt đối luôn. Kể cả những lúc mà mình khổ, ví dụ như thời gian đầu nè, mình đi hát rất là khổ, cũng đâu có tiền đâu, cũng phải ngủ trên ghe, trên sạp. Rồi sau đó cũng có một giai đoạn sân khấu xuống mình cũng khổ. Mình chưa bao giờ nghi ngờ cái lòng tin về tổ, mình chỉ biết mình chỉ biết lúc nào tổ nghiệp cũng có ở bên mình hết. Mình khấn cái gì, mình xin cái gì là tổ nghiệp sẽ cho mình. Không trước thì sau cũng có cho mình thôi. Đó. Có một cái câu hỏi gặp ai con cũng hỏi hết, đó là nếu như cho cô chọn lại một lần nữa thì cô có tiếp tục chọn cái nghề này hay không? Vẫn chọn như thời. Tại vì cô đam mê lắm. Cô ước nguyện cô xin tổ nghiệp cho cô hát tới một ngày nào là cô nhắm mắt thôi. Đứng trên sân khấu cũng được, chết ở dưới cũng được. Nếu mà nói mà mình nhiều khi người ngoài người ta không hiểu thì người ta nói bà Kiều Mai Lý này bà nói xạo quá, không phải. Nhưng mà thật sự bây giờ cô thấy nè, nếu trong một tuần lễ đó mà cô không có đi làm đó, cô cảm thấy cô buồn giống như mất tình nhân vậy đó. Buồn lắm. Rồi làm gì nó sanh ra mình bệnh đó, tâm bệnh đó, cô biết không? Đó, hai nhiều người này kêu thứ ba thứ tư gì hay là ngày đó là chị đi làm cho tôi nha.
Tự nhiên cái con thấy giống như là mình có liều thuốc tiên vậy đó, uống vô vậy đó, khỏe liền. Dạ. Cái sân khấu nó có mãnh lực lớn. Nó mãnh lực mạnh tới như vậy luôn. Đối với người khác thì cô không biết như thế nào, nhưng mà đối với cô nó là như vậy. Dạ. Miễn được lên sân khấu là mình cảm thấy mình vui lắm rồi. Dạ. Thì trong tất cả những cái vai mà cô đã từng đóng, kể cả trong Nhà ngoài phố sau này, thì cô yêu một cái vai nào nhất? Bây giờ như là con nói là như cái Bàn thờ tổ của một cô Đào, là cái vai đó là cô ưng ý nhất rồi, phải không? Rồi sau này là Nửa đời hưng phấn cô làm cái vai bà Hai Lung đó. Cái bà đòi nợ mà bà ác thiệt ác đó. Nói chung nó còn nhiều vai nữa, chứ không phải mấy cái vai đó không đâu. Nhưng mà phải do mình nữa. Mình làm sao để khán giả người ta nhớ tới mình, trong nhìn mặt mình, cái bà này nè, bà ác dễ sợ luôn nha, bà đòi nợ, bà cứa cổ người ta nè. Đó, cái đó là cái vinh hạnh cho mình. Tại vì nếu mà mình diễn không đạt thì khán giả người ta đâu có nhớ tới mình đâu. Đó. Cô thật sự là một cái diễn viên rất là tài năng, và trên sân khấu cô là một con người hoàn toàn khác so với ngoài đời. Và con cũng mong rằng sẽ tiếp tục được thấy cô trong những cái vai diễn mới, không những trên sân khấu mà cũng có thể là trong những cái bộ phim điện ảnh nữa, bởi vì con biết là bây giờ cô cũng tham gia nghệ thuật cũng rất là sôi nổi, đúng không cô? Đúng rồi. Dạ, con cũng chúc cô sức khỏe để cô tiếp tục được cống hiến với nghệ thuật. Bây giờ thôi, bây giờ con nói hay quá cho nên cô thưởng con một cái câu nữa đi, được không? Dạ được. Bây giờ cái câu mà bà bầu trong cái Bàn thờ tổ của một cô Đào, là con biết bà này bả như thế nào. Giống như bây giờ bà đòi hát với ông chồng nè. Tôi muốn hát đó, tôi muốn hát. Bà hát cái gì? Còn bà nhìn cái mặt bà coi như con cọp la ve vậy, ai coi mà bà đòi hát. Phải rồi, Đào Kim Mỹ ngày nay, chứ không phải là Kim Mỹ của ngày xưa nữa. Vì cô Đào Kim Mỹ xuân sắc năm xưa, giờ đây đã phấn nhạt hương tàn. Dạ, cảm ơn cô. Dạ, cô Đào Kim Mỹ phấn nhạc hương tàn thì không biết hay sao thì không biết, nhưng mà cô Đào Kiều Mai Lý thì vẫn rất là đam mê với sân khấu. Một lần nữa cảm ơn cô đã đến với Trăm Năm Sân Khấu ngày hôm nay. Và một lần nữa cảm ơn quý vị đã theo dõi, và hẹn gặp lại quý vị trong những podcast Trăm Năm Sân Khấu lần sau.